Xôi cua vỏ giòn tưởng là làm khó nhưng làm rồi thì mới thấy là dễ lắm nè. Hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người cách làm xôi cua vỏ giòn nhàn tanh nha. Vừa lạ miệng ăn lại còn dễ ghiền lắm đó. Trước khi vô làm món xôi cua vỏ giòn này thì mình phải ghé chợ cái đã nha. Đầu tiên là mình phải ghé cửa hàng gia dụng quen thuộc của mình ở trong chợ để mua một cái chén inox nha. Để lát nữa mình sẽ ép xôi nè. Phải mua mấy cái khuôn này để làm xôi. Size 14. Hình hoa đẹp quá anh ha. Mua những cái gì vậy? Mua mấy đồ gia dụng. Hôm nay về làm xôi cua, xôi ghẹ mang tặng cho hàng xóm, cho bà với cho bầu. À, ok. Mua cái gì vậy? Em mua được tại vì làm biếng nên là sẽ mua cái này là thịt chua người ta đã bóc sẵn á. Để mình làm cho thì Rồi, chén và cua đã mua xong hết rồi, giờ mình bắt tay vô làm nha. Gạo nếp thì mình đã ngâm qua đêm rồi, bây giờ chỉ cần vo lại vài lần nước nữa cho sạch là được. Rồi mình sẽ bỏ vô đây một thìa cà phê muối khoảng 5g nha, trộn đều lên rồi mang đi hấp trong khoảng 30 phút nè, để cho xôi mềm và dẻo. Trong lúc đợi sôi hấp thì mình tranh thủ làm phần cua nha. Nếu ai làm biếng bóc cua hoặc là muốn nhanh gọn lẹ thì mình cứ mua thịt cua đã tách sẵn nha, cho nhanh và tiện nè. Còn mình thì hơi điệu một chút, tại mình cũng mê quay phim và chụp hình cho đẹp á, nên mình sẽ mua thêm một em cua để lát nữa mình trang trí cho đẹp mắt ha. Cua này thì mình sẽ ngâm với nước đá nha, chừng 10 phút để cho nó xỉu nè, rồi mình sẽ mang đi chà rửa sạch sẽ và mang đi hấp. Cua đã chín rồi nè, giờ mình sẽ gỡ phần thịt cua ra để làm nhân. Còn cái mai cua với mấy cái chân thì mình sẽ giữ lại để một xíu nữa mình trang trí cho đẹp mắt nè. Phần mai cua và càng cua mình sẽ bọc lại để cho không bị khô nha. Còn phần thịt cua đã tách sẵn này, thỉnh thoảng sẽ có một chút vỏ còn sót lại, nên mình chịu khó kiểm tra kỹ một chút nha, nhặt ra cho sạch nè. Mình cố gắng kỹ một chút ha, ăn sẽ ngon hơn.
Xong phần thịt cua rồi mình cứ để đó đi nha, lát nữa mình quay lại sau. Giờ thì xôi đã chín rồi nè, thơm lắm luôn. Thì mình sẽ bắt đầu làm phần vỏ xôi giòn trước ha. Mình nên chọn chén size khoảng từ 12 đến 14 cm là vừa đẹp nha. Mọi người bôi một chút dầu ăn đều lên cái lòng chén inox này nha. Sau đó mình lấy xôi đã hấp chín cho vào chén và ép chặt lại. Nhớ là dàn đều tay nha, ép càng mỏng càng tốt. Rồi bây giờ mình sẽ đặt nguyên cái chén inox này vô trong cái chảo dầu nha. Lưu ý là lúc đầu mình chỉ đặt cái chén vào thôi nha, không để dầu ăn tràn vô đâu nha. Mình chịu khó đợi một chút cho đến khi thấy phần đáy hơi ngả vàng thì lúc đó mình mới nghiêng nhẹ cái chén và bắt đầu để dầu ăn chiên toàn bộ cái phần xôi này. Mình chiên tầm vài phút thôi ha, đến khi cái phần vỏ xôi hơi vàng lại, đẹp vừa mắt mình là mình lấy ra. Sau đó mình úp ngược cái chén lại. Yên tâm là một xíu nữa xôi nó sẽ tự rớt ra khỏi cái chén ha. Hoặc mọi người có thể làm theo cách thứ hai là mình sẽ bỏ cái chén xôi này vô trong nồi chiên không dầu và set nhiệt độ là 200 độ trong vòng 10 phút. Sau 10 phút thì xôi bắt đầu khô lại. Lúc này mình sẽ gỡ cái xôi ra khỏi cái chén và mang đi chiên ngập dầu. Cách này thì mình thấy nhanh hơn, chỉ có điều là cái vỏ xôi khi chiên lên sẽ màu hơi nhạt hơn một chút so với cách mình chiên trực tiếp trên dầu. Nên bạn nào thích màu đẹp thì mình cứ làm theo cách đầu tiên ha. Giờ thì phần vỏ xôi lâu nhất cũng đã xong rồi nè. Bây giờ mình quay lại với phần thịt cua nha. Mình phi hành với dầu ăn cho thật là thơm nè, sau đó bỏ cua vào xào. Nêm một chút muối và một chút tiêu cho vừa ăn. Vì mình muốn giữ lại được cái vị ngọt tự nhiên của thịt cua nên mình chỉ nêm nếm đơn giản vậy thôi ha. Và cua này cũng đã được hấp chín rồi nên mình chỉ cần xào sơ vài phút, sau đó tắt bếp và bỏ xôi vô trộn thật đều. Vì mình thích hành phi nên mình sẽ bỏ thêm một chút hành phi ròn rụm vô đây nữa nha, để cho ngon hơn nè. Đến đây thì phần xôi cua của mình đã xong rồi nè. Giờ mình chỉ cần trang trí thêm một chút xíu nữa thôi là món ăn của mình đã hoàn thành. Vậy là món xôi cua của mình đã hoàn thành rồi nè. Đến đây thì mọi người đã biết cách làm chưa? Khi ăn thì mình sẽ lấy một cái muỗng, đập nhẹ cái phần vỏ xôi ròn rụm ra để mỗi muỗng xôi có đủ vị giòn giòn của vỏ xôi này, mềm dẻo của xôi cùng với thịt cua và hành phi thơm phức. Ngon lắm, mọi người thử làm cho gia đình mình nha. Xem có ai trầm trồ và khen không nè. Còn nhà mình thì chắc chắn là thích mê rồi. Ăn ngon quá. Xuất sắc luôn. Giòn không? Giòn quá, giòn quá. Giòn, con có giòn. Con cháy. Ừ.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.